thì ra đây chính là cách Phùng Thiệu Phong chiếm được trái tim Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều chi tiết hơn về chuyện tình của họ được tiết lộ, thật ngọt ngào trong tim. Bộ phim truyền hình Minh Lan Truyện với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và Chu Nhất Long hiện đang phát sóng. Kể từ khi ra mắt, rating của bộ phim luôn đứng đầu danh sách tất cả các phim truyền hình trong cùng thời kỳ. Điều này cũng liên quan đến sức hút mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh. Vì đang mang thai, Triệu Lệ Dĩnh không thể tham gia chương trình từ thời gian quảng bá cho đến buổi ra mắt. Cô ấy chỉ quảng bá chương trình và tạo chủ đề trên Weibo. Các hoạt động ngoại tuyến khác về cơ bản được giao cho nam chính và chồng cô là Phùng Thiệu Phong. Nhưng mỗi lần Phùng Thiệu Phong trả lời phỏng vấn, người dẫn chương trình đều chuyển chủ đề sang Triệu Lệ Dĩnh. Để quảng bá, Phùng Thiệu Phong đã nhận lời mọi người và tiết lộ nhiều chi tiết về tình yêu và quá trình quay phim của họ. Một phóng viên đã từng hỏi trực tiếp ông rằng tại sao Minh Lan trong vở kịch lại không ngờ rằng mình sẽ đến với chú Cố. Trên thực tế, những người hâm mộ bên ngoài bộ phim không ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh sẽ đi cùng anh. Ông hỏi tại sao cuối cùng họ lại có cùng một kết quả. Phùng Thiệu Phong trả lời, giống như Minh Lan và chú Cố trong vở kịch kia, có lẽ bọn họ bị hấp dẫn lẫn nhau. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất khi theo đuổi một ai đó là học cách làm hài lòng người đó. Đó chính là lý do vì sao Phùng Thiệu Phong có thể thực sự chiếm được trái tim của Triệu Lệ Dĩnh. Mọi người đều biết Triệu Lệ Dĩnh là một người sành ăn. Cư dân mạng cho rằng cảnh ăn uống của cô rất chân thực vì Triệu Lệ Dĩnh ăn rất thật và thường xuyên lấy trộm đạo cụ của đoàn làm phim. Trong những cảnh quay hậu trường của Biết Rõ Vận Mệnh, Triệu Lệ Dĩnh liên tục ăn và không bao giờ dừng lại. Phùng Thiệu Phong cũng nhận ra điều đó và thường xuyên ăn cùng cô. Nhưng mặc dù Triệu Lệ Dĩnh rất thích ăn, nhưng cô chỉ giới hạn trong đoàn làm phim. Phùng Thiệu Phong tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng vì vai diễn của cô rất nặng nên mặc dù cô không bao giờ ngừng ăn nhưng cô rất tiết chế và đặc biệt gầy trong suốt thời gian đó. Các diễn viên nhà họ Thịnh có một nhóm, Chu Nhất Long cũng ở trong đó. Họ thường xuyên ra ngoài ăn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh sợ ra ngoài ăn sẽ lãng phí thời gian nên không đi, mà nhờ Phùng Thiệu Phong đi thay. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ở bên nhau. Tuy nhiên, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh không đi, Phùng Thiệu Phong vẫn luôn chuẩn bị đồ ăn để cô mang về. Món ăn ưa thích của Triệu Lệ Dĩnh là lẩu. Phùng Thiệu Phong biết cô thích món ăn nào và sẽ chuẩn bị chúng cho cô. Đôi khi, để tiết kiệm thời gian, anh chỉ cần trần sơ bát đĩa rồi mang nồi nước về cho cô. Phùng Thiệu Phong chắc chắn không phải đang nói suông, vì một phóng viên đã chụp được ảnh anh và trợ lý đang mang một chiếc nồi trở lại đoàn làm phim. Nhà sản xuất của Biết Rõ Số Phận, Hầu Hồng Lượng từng tiết lộ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã từng yêu nhau trước khi đóng bộ phim này. Lần đầu tiên họ được các phóng viên chụp ảnh cùng nhau là trước khi quay bộ phim Knowing Your Destiny. Lúc đó, Phùng Thiệu Phong đặc biệt vội vã từ Bắc Kinh đến Thượng Hải để đón cô và đưa cô đến một nhà hàng ăn tối. Sau đó ngày hôm sau lại vội vã quay trở lại đoàn làm phim để quay phim. Năm ngoái, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần bị chụp ảnh đi ăn ngoài. Đặc biệt là sau khi Triệu Lệ Dĩnh mang thai và ẩn cư, Phùng Thiệu Phong đã dẫn cô và bạn bè đi ăn tối khắp nơi. Món ăn được ưa chuộng nhất chính là lẩu. Vài ngày trước, các phóng viên đã chụp được ảnh họ đi ăn ngoài. Triệu Lệ Dĩnh tăng cân một chút vì mang thai. Điều đáng ngạc nhiên nhất là Phùng Thiệu Phong trông béo hơn cô trong ảnh. Có vẻ như anh ấy đã cùng cô ấy đi ăn rất nhiều trong suốt thời gian cô mang thai. Một số cư dân mạng còn nói đùa rằng tình yêu là thức ăn cho lợn, hôn nhân là trang trại nuôi lợn. Ha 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 ha, mô tả này đúng quá. Qua những hành vi này, chúng ta cũng có thể thấy Phùng Thiệu Phong là người đàn ông rất chu đáo, quan tâm và rất quan tâm đến Lý Dĩnh. Trong vở kịch, Triệu Lệ Dĩnh có cảnh nhảy từ thuyền xuống vùng nước sâu 2 mét. Lúc đó là mùa đông và cô ấy không biết bơi nên gánh nặng tâm lý của cô ấy rất lớn. Phùng Thiệu Phong không có mặt ở cảnh này nhưng đã nhắc nhở cô trước phải cẩn thận.
Trong quá trình quay phim, anh đã nhiều lần gọi điện cho trợ lý của cô với thái độ lo lắng. Khi nghe cô nói rằng cô không khỏe và vừa khóc, tim anh lập tức đập thình thịch và rất lo lắng. Sau đó, anh gọi lại cho cô để biết cảnh quay đã kết thúc và anh cảm thấy nhẹ nhõm. Hàng dài luôn là vấn đề lớn đối với cả hai bên. Triệu Lệ Dĩnh sẽ học thuộc lời thoại trước mỗi tối khi cô trở về khách sạn sau giờ làm, trong khi Phùng Thiệu Phong sẽ học thuộc lời thoại ngay tại chỗ vào ngày hôm sau vì trí nhớ kém. Nhưng lúc Triệu Lệ Dĩnh bận học thuộc lời thoại, không có thời gian để ý đến anh lại không rời đi mà còn đi qua đi lại cùng cô trong lúc buồn chán. Triệu Lệ Dĩnh luôn mơ ước trở thành ca sĩ. Cô đã hát những bài hát đẹp và kết thúc cho nhiều bộ phim truyền hình mà cô tham gia. Ca khúc chủ đề của Minh Lan Chuyện do Hồ Hạ và Dư Khả Vi thể hiện, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng thu âm một phiên bản. Phùng Thiệu Phong tiết lộ những tình tiết bất ngờ trong phim, bởi anh đã quyết định sẽ hát ca khúc này trong đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam để quảng bá cho bộ phim. Triệu Lệ Dĩnh nghe xong cũng rất hứng thú, muốn hát một bản với anh, nhưng Phùng Thiệu Phong lại lo lắng đạo diễn sẽ không dùng bản của cô. Triệu Lệ Dĩnh nói, cho dù không thể xuất hiện trong phim truyền hình thì chúng tôi cũng có thể giữ lại làm kỷ niệm. Vậy là có phiên bản song ca của Minh Lan Chuyện mà mọi người hiện đang nghe. Trong bài phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong cũng khen ngợi vợ mình là Triệu Lệ Dĩnh vì kỹ năng ca hát của cô ấy tốt hơn anh rất nhiều. Gần đây, Phùng Thiệu Phong cũng tiết lộ mong muốn kết hôn của cặp đôi trong một bài phỏng vấn. Lông mày của anh luôn là chủ đề chế giễu của cư dân mạng. Trong vở kịch Biết hay không biết, anh đã vẽ lông mày cho Minh Lan. Ngoài vở kịch, Triệu Lệ Dĩnh cũng thích vẽ lông mày cho anh. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã hợp tác 6 lần, nhưng 4 lần đầu tiên cô chỉ đóng vai phụ. Sau khi quay xong bộ phim Biết rõ số mệnh, không chỉ Triệu Lệ Dĩnh mà cả Phùng Thiệu Phong cũng bước vào thời gian nghỉ ngơi. Ngoại trừ việc tham gia một số hoạt động và quảng bá phim mới, thời gian còn lại đều dành để bầu bạn cùng ứng bảo. Cả hai đã hợp tác rất nhiều lần, liệu họ có tiếp tục biểu diễn như một cặp đôi trong tương lai không? Câu trả lời của Phùng Thiệu Phong là, nếu tôi gặp đúng người, chúng tôi có thể cùng nhau hành động. Trong tình yêu không có sự không phù hợp, chỉ có yêu và không yêu. Có thể thấy Phùng Thiệu Phong rất yêu thương và tôn trọng cô. Anh ấy đi cùng cô ấy làm bất cứ điều gì cô ấy thích. Nếu cô ấy thích ăn, họ sẽ đi khắp nơi để tìm đồ ăn. Anh ấy chiều theo sở thích của cô và chăm sóc cô như một người đàn ông ấm áp. Chẳng trách ngay cả Triệu Lệ Dĩnh vốn đã quen với những cảnh tượng như thế này cũng không thể cưỡng lại được.